Chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của Noli. Trong video lần này, Noli sẽ chia sẻ cho các bạn mẹo để chúng ta móc mép sản phẩm sao cho đẹp nhé. Bình thường khi mà các bạn móc mũi đơn mà hết hàng chúng ta móc quay lại thì ở mép sản phẩm nó hay thường là bị rích rắc như thế này. Để khắc phục nhược điểm này, Noli sẽ chia sẻ cho các bạn cách để chúng ta làm mép sản phẩm sao cho thẳng nhé. Các bạn có thể nhận thấy là ở hai sản phẩm này thì cái sản phẩm ở bên trên nhìn nó rất là thẳng, còn sản phẩm ở bên dưới thì nó cứ thò thụt và rích rắc. Như thế này thì cái mép sản phẩm nó sẽ không được đẹp. Khi mà chúng ta khâu hoặc là chúng ta làm cái phần cạnh thì nó sẽ phải làm thêm một cái đường viền nữa để lấp đi những cái chỗ mà nó bị hụt như thế này. Còn với cái cách mà mình chuẩn bị chia sẻ thì các bạn sẽ không cần phải bo thêm một đường viền nữa, mà cái mép sản phẩm nó cũng thẳng sẵn rồi. Rồi, bây giờ chúng ta cùng bắt đầu vào học nhé. Đầu tiên các bạn cần chuẩn bị cho Noli một cuộn len sợi và một cây kim móc phù hợp với sợi len đó. Sau đó thì chúng ta sẽ móc một tấm sản phẩm như thế này. Để sản phẩm được thẳng mép rất là đơn giản. Sau khi chúng ta móc hết hàng, các bạn sẽ lên một mũi móc xích, rồi chúng ta quay sản phẩm lại. Các bạn sẽ nhận thấy rằng là chúng ta sẽ có một chân ở ngay dưới mũi móc xích. Tuy nhiên thì các bạn sẽ không đâm mũi đầu tiên vào cái chân này. Chúng ta sẽ không đâm vào đây nhé. Mà bây giờ các bạn sẽ lấy len đâm vào chân kế bên. Sau đó thì chúng ta sẽ móc bình thường cho tới hết hàng. Tới cuối hàng thì các bạn sẽ thấy là chúng ta còn một mũi nữa là chúng ta móc hết hàng, đúng không? Thì các bạn sẽ móc một mũi đơn vào chân này. Sau đó thì tại cái cạnh cuối cùng chúng ta sẽ móc thêm một mũi nữa thì chúng ta mới kết thúc. Tức là ở phần đầu các bạn sẽ bỏ qua một chân đầu tiên, sau đó tới cuối hàng các bạn lại thêm một mũi nữa vào phần cuối. Mình lặp lại ở hàng tiếp theo để cho các bạn dễ dàng quan sát nhé. Chúng ta sẽ lên một mũi móc xích, sau đó quay sản phẩm lại, bỏ qua chân xích đầu tiên, móc vào chân xích thứ hai. Tới cuối hàng, sau khi chúng ta móc một chân mũi cuối cùng thì các bạn sẽ thêm một chân mũi nữa.
chúng ta sẽ được cái mép sản phẩm nó thẳng tắp như thế này. Bỏ qua chân đầu tiên, móc vào chân thứ hai. Noli chúc các bạn thành công nhé! Đừng quên ấn like và subscribe kênh YouTube của Noli Handmade. Bấm vào biểu tượng quả chuông để là người sớm nhất xem được video mới nhất của Noli. Bye!